What else? Donation. Donation. Right. Fundraising. Good. Fund. Raising. Press conference. Good. Press conference. Press conference. And press release. Okay. Press coverage. And trade show or exhibition. Exhibition. And sponsorship. Okay. And you have some more. Anh chị có thêm nữa, chứ không phải có bao nhiêu đây. The function or research and what else? Media relations. Management. Strategic planning. What else? Writing and editing and speaking and coaching. And speaking and coaching. Okay. And there are others too. And publics, các bên liên quan. Publics, các bên liên quan can be traditional and non-traditional. Good. Non-traditional. Primary and secondary. Good. Primary and secondary. Right, and many more. Internal, external. Yes, internal. Very good. Internal. For this kind of question, you have to complete sentences. Okay? You have to complete sentences. Look at number 23. Some PR activity are research, interview, right? What else? Sponsorship and more. Rồi, đối dạng câu hỏi này. Function of public relations are again media relations, for example, and writing and editing. Writing and editing and many more. Right. Events là gì? Sponsorship là gì? Right. Chú ý dạng câu này để sau này mình làm. Secondary, viết thêm tí xíu để mình ôn lại những từ hồi sáng nè. Internal. Internal. Mình bật hơi mạnh tí xíu nha. Chị Yến Anh bật mạnh tí xíu. Internal. Internal. Good. And external. Domestic. And international. International. Right. Em thấy mà em nghe nó có vấn đề gì thì em sửa liền, em chia sẻ liền để các anh chị điều chỉnh liền. Ví dụ chúng ta có từ sau đây, chúng ta đọc là nation. I. Nation, nation, nation. Ok. Nhưng nói lại là national. National, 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 national. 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 Đúng không? Nào mình đọc là nation. Nation, nation, nation. Nation, nation, nation. And
Đọc nghe cho nó hay hơn nha các anh chị. Right, what is it? Chỗ này chúng ta đọc là thường là chúng ta đọc là international, nhưng thực sự chúng ta nghe nó hay hơn là đọc international, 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 international. Okay, domestic, international. Đây là các concepts, các khái niệm, những hiểu biết chúng ta xem coi mình có thể áp dụng những hoạt động nào trong công việc của mình, ở cơ quan của mình, đúng không? Press conference, họp báo, fundraising, vận động quyên góp, right, xuất hiện trên báo chí, press conference, triển lãm, trade show, exhibition, sponsorship. Yeah. Rồi, chúng ta xem các câu này. Nãy em nói mà. Nãy em có câu như thế này. Câu này đúng hay sai? Nếu có câu phát biểu sau đây thì kết luận câu đúng hay sai. Events is an activity happening at any time and place plans to attract the attention of the media. True or false? That's false. Là sai. Sai chỗ nào ạ? Why is it false? Tại sao nó là sai? Bởi vì anytime không phải là bất kỳ thời gian và địa điểm nào, mà thời gian và địa điểm phải xác định, giống như là sự kiện lễ tốt nghiệp của sinh viên ngành ngôn ngữ Anh khóa 5 sẽ tổ chức ở hội trường giảng đường gì đó, đúng không? Ở Đại học Cửu Long vào thứ Bảy mấy giờ đó. Nên nó không phải là bất kỳ đâu, mà phải là vào thời gian và địa điểm cụ thể, particular or specific, particular or specific. Được. Rồi, đồng ý là thu hút sự chú ý của truyền thông, to attract the attention of the media. And number 2, press conference is a meeting where the person or organization makes a statement to the press or can be asked questions by reporters. Press conference is a meeting where the person or organization makes a statement to the press or can be asked questions by reporters. Right. Correct or not correct? Đúng hay sai các anh chị? Sai à? Sai chỗ nào ạ? Sai O bằng and. And, okay. So both make a statement. Both make a statement. I would say here, both make a statement. And here, not on. And. Ở sự kiện đó phải trả lời câu hỏi và đưa ra phát biểu. Đúng không? Chứ không phải là phát biểu không, hoặc là trả lời câu hỏi không. Right. So be very careful with this one a little bit. Words. Number 3. A sponsor is a person or organization that calculate the cost of a music or sports event as a form of promotion. What is wrong? It is to calculate the cost. Calculate the cost. Tính toán chi phí. Câu trả lời đúng của mình phải là gì? Pay. If pay với calculate sẽ giống nhau hay khác nhau? The same or difference? Difference.
So it is false. It's okay. It is also false. It's okay. Right. This is a times of questions. True or false. True or false. Đúng hay sai. Có thể sử dụng để điền từ. Ví dụ như câu số 10. Number 10. Read that a press conference is a meeting where someone makes a statement to the press and can be asked questions by reporters. Rồi, họp báo là cuộc họp. Qua đó, ai đưa ra tuyên bố cho báo chí và đặt câu hỏi, và trả lời câu hỏi. Cá nhân hay là tổ chức. Person or organization. Một cá nhân hay một tổ chức. The person or organization. So the correct answer is this one. Được chưa? Này, đây là hai dạng câu hỏi chúng ta sẽ gặp khi thi giữa kỳ, kiểm tra giữa kỳ. 15 câu đúng sai, 15 câu điền từ. Được chưa? Right. So something that you learned in the morning. Right? The new words. The new words. Từ mới. Có thể là donor, sponsor, spokesperson, fundraising, press conference, and many more. Nhà tài trợ, mạnh thường quân, người đóng góp á. Rồi, spokesperson, người phát ngôn, fundraising, báo chí, vân vân. Được chưa? Rồi. Và kỹ năng. Chúng ta có nói về functions of public relation. Nhìn trên đây ta nói một vài điều. Câu số 1. Number 1. Look at number 1 here. Rồi, có nhiều cách nói. Hồi sáng các anh chị đóng góp nhiều ý hay nha các anh chị. Nhưng đơn giản nhất là chúng ta nhìn vào ta tán nó ra. The first functions of public relation is research. PR researches public's opinion, trends, issues, etc. Number 2. The second function is media relations. PR communicates with public via media, mass media. Truyền thông. Truyền thông là gì? What is the mass media? Mass media is the channel through which public relation practitioner communicates with the public. Right. Anh chị đọc giúp em coi nó là cái gì. Phương tiện truyền thông là các kênh. Qua đó, quan hệ công chúng giao tiếp với các đối tượng của mình.
mass media, right? Number 3, the third function is strategic planning. 2 or 4, identifying needs and objective. The third function is strategic planning. 4, identifying needs and objective. Okay? Right. Apart from this, we have number 4. Rồi, hồi sáng mình có câu số 1. Number 1. What's number 1? Publics can be traditional, non-traditional, primary, secondary, internal, and external, domestic, and international. Này nãy mình nói rồi, giờ mình nói theo chiều ngang. Number 2, traditional publics has ongoing and long-term relationships with the organization. Okay? Traditional publics has a long-term relationship with the organization. They are employees, news media, governments, investors. Rồi, các anh chị đọc lại câu số 2 và đọc câu số 3 giúp em các anh chị. Đọc câu số 2, câu số 3. Em xin phép đọc các bạn. Dạ đợi em tí xíu ạ. Rồi, mời chị đọc giúp em ạ. Yeah. Rồi, okay, let's go. Non-traditional public is not familiar with organization. They are Groups. Groups in public at large. Okay, yeah, good, thank you. Familiar. Okay, and next please, number 3. Tiếp luôn chị. Primary publics have significant influence on the organizations. They are employees, immediate community, media, and governments, financial, institution,
định chế tài chính, trung gian tài chính, hay chúng ta dịch đơn giản là các tổ chức tài chính ha. Sáng mình có luyện tập chỗ này rồi. Trong tài liệu ôn tập của các anh chị phần số 2. Phần số 2 nè. Được chưa? Có một vài câu hỏi liên quan như thế này. Câu số 4. Rồi, mình đã làm rồi đó. Publics can be divided into internal, external, tradition and non-tradition, primary, secondary, domestic, and international. Examples of traditional publics are employees, the medias, governments, investors, investors, customer and community groups. Okay. Primary publics. Primary publics. Primary publics may include employees, intermediate community, the media, the governments, and financial institution. Primary publics may include, okay, some questions. Có một vài câu hỏi liên quan, được chưa? Publics, okay. Thì chúng ta đã sáng giờ mình đã làm những công việc này. Kỹ thuật này người ta gọi là speaking from notes. Speaking from notes. Chúng ta sẽ tiếp tục sử dụng kỹ thuật này cho phần tiếp theo. Listening. Listening. Không giống như mình nghe ở trên lớp. Em yêu cầu các anh chị làm một số hoạt động khác. First, listening. And listening and write the words or the phrases you hear. Listen and write the words or the phrases you hear. Nghe và viết lại những từ hoặc cụm từ mà mình nghe được. Ok? Sau đó listen and read the text aloud. Listen and read along to compare your pronunciation. Những hoạt động này là những hoạt động gì? Chúng ta sẽ đi vào cụ thể luôn nha các anh chị. Rồi đợi em tí xíu. Đợi em tí. Think of the scientific instruments, the research methods of social science, including I see. Part 2. Right, listen. Mình chỉ nghe coi người ta nói cái gì. Đúng không? Chứ kỹ thuật bên chuyên ngành
thì chúng ta không có nhấn mạnh như là nghe ý chính rồi trả lời câu hỏi. Now, let's listen and write the words of the phrases you hear. So, what is PR about then? There are as many definitions of PR as there are authors and practitioners. However, a brief survey of definitions from 3 well-known PR sources will take our understanding forward. In 1978, the first World Assembly of National Public Relations in Mexico City stated that public relations practice is the art of social science in analyzing trends, predicting their consequences, counseling organizational leaders, and implementing planned programs of action which will serve both the organization and public interest. Ta nghe lại. The conditions of biased PR agencies have the best press contacts so as to get great editorials for their clients. Without of PR as Exercise C. Part 2. So, what is PR about then? So, what's PR? Rồi, em ghi lại các cụm từ ha, các chị cũng nghe giúp em là những cụm từ, các anh chị nghe cụm từ thôi. What's PR then? There are as many definitions of PR as there are authors and practitioners. There are many definitions as there are many authors and practitioners. Authors and practitioners. Practitioners. Okay? Right. What else? The first one, many definition, many authors and practitioners. However, a brief survey of definitions from 3 well-known PR sources. Definition. From 3 well-known sources. A definition from 3 well-known sources. Will take our understanding forward. Rồi, ta nghe khúc đoạn này. What's PR? Many definition, many authors and practitioners. Definition from 3 well-known sources. Authors and practitioners. Part 2. So, what is PR about then? There are as many definitions of PR as there are authors and practitioners. However, a brief survey of definitions from 3 well-known PR sources will take our understanding forward. In 1978, Go on. 1978. the first World Assembly of National Public Relations. The first World Assembly of National Assembly of National Public Relations. Đoạn này hơi dài, khó tí xíu, các anh chị nghe lại. Well-known PR sources will take our understanding forward. In 1978, the first World Assembly of National Public Relations in Mexico City. What else? Mexico
City in Mexico City. Stated that State. Các anh chị lưu ý từ này nó có nhiều nghĩa. Nghĩa là tiểu bang, đúng không ạ? Ví dụ như là ở Mỹ này nó có 50 tiểu bang. States. Và sáng mình có từ statesman là sự phát biểu đó. Nên khi nó là động từ nghĩa là phát biểu. State. Và quá khứ của nó sẽ là stated that public relations practice is the art of social science. Stated that public relation practice is the art social science. Right. Stated public relation practice arts of social science. In analysing trends, predicting their consequences. You will hear analyze, analyzing trends, predicts, consequence, counselling organisational leaders. Counsel, organizational leader, and implementing planned programs of action. Implements, plans, program of actions. Okay, what else? Which will serve both the organisation and public interest. Serve both the organizations and public interest. Organization and public interest. Okay? Right. Listen again. Nghe lại để mình nhận ra những từ này. There are as many definitions of PR as there are authors and practitioners. However, a brief survey of definitions from 3 well-known PR sources will take our understanding forward. In 1978, the first World Assembly of National Public Relations in Mexico City stated that public relations practice is the art of social science in analysing trends, predicting their consequences, counselling organisational leaders, and implementing planned programs of action which will serve both the organisation and public interest. Okay, yes. Đại khái như vậy. What's PR? Quan hệ công chúng là gì? Many definitions, many authors and practitioners. Nhiều tác giả, nhiều người hành nghề. Practitioner, người hành nghề. Practitioner. Definition from 3 well-known sources.
Định nghĩa từ 3 nguồn chính. Definition from 3 well-known sources. 1978. Đây là một tổ chức tên gọi The First World Assembly of National Public Relations, Mexico City, ở thành phố Mexico, stated that, phát biểu rằng, PR practice is an art of social science, là một nghệ thuật của khoa học xã hội. Được chưa ạ? Rồi. Số từ này em ghi là nguyên mẫu để các anh chị nhớ. Analyze. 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 Phân tích. Analyze. Predict. Predict. Dự báo. Consequence. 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 Kết quả, hiệu quả. Có S vô mình đọc là consequences. Consequence. Đọc xong lẹo cái lưỡi luôn. Causal. Causal. Chúng ta đang cần các động từ. Chúng ta đang cần các động từ. Causal. Chỗ này là động từ. Nha. Chúng ta dễ nhầm lẫn. Chúng ta nghe cái chữ causal. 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 Hai từ này phát âm hoàn toàn giống nhau. Counsel. Counsel. Đọc là counsel. Council, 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 council. Council. Mình biết là hội đồng. Hội đồng Anh. British Council. Hội đồng châu Âu. British Council. Còn chữ chúng ta cần tìm là council. Đọc cũng y vậy á. Council, council, council. Rồi. Đó có nghĩa là khuyên, lời khuyên, cố vấn, đúng không? Council. Counsel. Rồi, lời khuyên, lời chỉ bảo, hỏi ý kiến, bàn bạc. Được chưa? Ngoại động từ có là khuyên răn, khuyên bảo, chỉ bảo. Lời khuyên, chọn cái nghĩa phù hợp. Viết ra từ là counsel. Counsel. Implements. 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 Động từ này có nghĩa là thực hiện, tiến hành. Implements. Được chưa? Rồi chúng ta nghe được các từ này. Looking carefully at the Lại chút xíu cho các anh chị. public relations practice is the art of social science in analyzing trends, predicting their consequences, counseling organizational leaders, and implementing planned programs of action which will serve both the organization and public interest. Rồi. Được chưa? Chúng ta nghe được những từ chính. Đúng không? First, listen. Listen. Write the words you hear. And the next one is to listen and read along. Listen and read along. To compare your pronunciation. Để so sánh với ngữ âm của mình. Mình đọc có giống họ không? Hay là họ đọc là chuyện của họ và mình đọc là chuyện của mình? Được chưa ạ? Rồi. Ok. Listen and read along. Listen and read along. Nghe và đọc theo. 1. Lesson 2. Exercise C. Part 2.
So, what is PR about then? There are as many definitions of PR as there are authors and practitioners. However, a brief survey of definitions from 3 well-known PR sources will take our understanding forward. And practitioners. Part 2. So, what is PR about then? There are as many definitions of PR as there are authors and practitioners. However, a brief survey of definitions from 3 well-known PR sources will take our understanding forward. Ok. Mình nghe, mình đọc theo. Và